Xin chào các quý vị, các thầy và các bạn. Thưa các quý vị, kế thừa truyền thống y học cổ truyền để lại, tôi là bác sĩ lương y Đỗ Nguyễn Thiều, truyền nhân đời thứ 19, dòng họ Nguyễn Bá, đã thành lập kênh YouTube Dr. Đỗ Nguyễn Thiều Official với mong muốn đem những bài thuốc quý của dân tộc tới với nhiều người, mang hạnh phúc, niềm vui, sức khỏe tới cho mọi nhà. Huyền thoại ly kỳ nhất về con thạch sùng là nó có thể làm thuốc thử để xác định sự trinh tiết của người con gái. Huyền thoại này của người Trung Hoa. Huyền thoại nói rằng các quan ngự y trong nhiều triều đại của nước này đã nuôi thạch sùng bằng muỗi có thêm chất thần sa. Nuôi đến độ tuổi nào đó thì nghiền nát con thạch sùng, làm thuốc thử kiểm tra người con gái dự tuyển làm cung nữ hầu hạ vua, xem đã bị thất thân, tức là mất trinh chưa, bằng cách chấm một giọt thuốc đó vào bắp tay trái cách vai một tấc. Nếu chưa thất thân thì vết này còn mãi không phai. Tôi đã làm thí nghiệm y hệt như huyền thoại đã mô tả thì thấy đúng. Thuốc thử bôi lên bắp tay trái của cô gái 18 tuổi đã có chồng. Màu thuốc phai ngay sau một ngày bôi. Trong khi đó, màu thuốc vẫn đỏ rực ở bắp tay một bé gái 12 tuổi chưa hành kinh. Như vậy là huyền thoại đã nói đúng. Vậy thì cái chất gì trong con thạch sùng làm nên sự kỳ diệu này? Tôi đã bắt nhiều con thạch sùng về nuôi nhốt, tạo cho chúng môi trường sống hoang dã để nghiên cứu. Sau đây là kết quả đã quan sát được. Giống thạch sùng chọn nuôi là loài sống ở trong nhà, toàn thân màu trắng nhạt, có tên khoa học là Verrucosus lassacte. Thức ăn chính trong thời gian nuôi là con muỗi nhà. Thạch sùng chỉ đớp những con muỗi còn sống. Nếu bị bỏ đói 10 ngày thì nó cũng chấp nhận ăn những con muỗi đã chết. Qua thí nghiệm này, cái mà tôi thu được rất lý thú, đó là bản thân con thạch sùng là một tụ điểm tích hợp các biệt chất khác nhau, giúp điều chế các vị thuốc tổng hợp theo ý muốn của thầy thuốc. Để có cơ sở vững tin hơn nữa khi tuyển dụng con thạch sùng tham gia chữa bệnh, tôi nhớ đến lời dạy của tổ phụ Tuệ Tĩnh. Khi tìm những con vật được chọn làm thuốc, phải chú ý những khi chúng diễn trò giao phối để duy trì nòi giống. Chỉ những lúc như thế, con vật mới bộc lộ hết bản năng tiềm ẩn của nó, rồi qua đó mà kiểm nhận các chất tích chứa trong nó có thể dùng để chữa các bệnh hiểm nghèo. Muốn quan sát được tập tính giao phối của con thạch sùng, cần hiểu được cấu tạo sinh học của cơ thể con vật này. Động vật học xếp thạch sùng vào loài bò sát, họ là tắc kè. Hầu hết động vật bò sát sinh sản hữu tính. Sinh sản vô tính chỉ được ghi nhận ở 6 họ: thằn lằn, tắc kè hoa, kỳ nhông và một số loài thạch sùng. Con thạch sùng cái có khả năng sinh ra bản sao lưỡng bội đơn tính. Điều kỳ thú là tuy tự sinh ra được bản sao lưỡng bội đơn tính, nhưng con cái vẫn cần có con đực trong cuộc tình quái oăm này. Khi đến cơn động dục, con cái phát ra tiếng kêu giống như âm thanh tặc lưỡi của con người. Nghe thấy tiếng gọi của người đẹp, hàng đàn con đực đổ xô đến trình diện.
con cái thử thách bằng cách ù té chạy rất nhanh. Chàng thạch sùng nào có thể lực tốt mới đuổi theo được. Khi nhận ra anh chàng ga lăng làm đẹp lòng mình, cô nàng quay lại, phát ra tiếng tặc lưỡi cho xong chuyện. Nhưng anh chàng đâu có được sờ mó vào thân thể cô nàng đâu, mà chỉ đấu đầu, bốn mắt nhìn nhau thôi. Chúng cứ đứng như thế. Chỉ khi nào con cái đã sinh ra được bản sao lưỡng bội thì cuộc tình mới chấm dứt. Quan sát hiện tượng này suốt trong 3 năm đã khiến tôi luôn nhớ đến lời ca trong bài hát Tình Yêu Không Lời của nhạc sĩ Thuận Yến. Chưa nắm tay nhau, chưa ngồi sát lại, mà sao năm tháng như là của nhau. Cuộc tình của Thạch Sùng đúng là như vậy. Trong lúc cuộc tình đang diễn ra, tức là đang trong trạng thái bốn mắt nhìn nhau, mà vô phúc cho một anh chàng hay một cô nàng nào đó, Thạch Sùng nào lén phén sộ tới định phá đám, thì sẽ bị cả hai con của đôi tình nhân này súm lại cắn chết tươi. Giao hoan xong, con đực phải ù té chạy thật nhanh, nếu không sẽ bị bạn tình cắn mất đuôi. Quan sát Thạch Sùng làm tình, tôi nhận ra cái lý của người xưa khi dùng con thạch sùng để kiểm định sự trinh tiết của đàn bà. Đúng là nàng Thạch Sùng đã có thai mà vẫn còn trinh tiết. Cảm ơn các quý vị, các thầy, các bạn đã theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.